các bạn, hôm nay mình sẽ chỉ các bạn cách ướp cánh gà mà nướng mèn nha. Thì cái cánh gà mình mua từ chợ Mỹ hay chợ Việt Nam hay là chợ Đại Hàng gì cũng được. Ví dụ nó còn nguyên cánh thì mình cắt ra, còn này nó đã cắt sẵn cho mình rồi nè. Nó sẽ cắt ra như vậy nè, một cái cánh gà nó sẽ cắt ra, nó cắt ra làm hai. Còn nếu mà nó chưa cắt thì mình về mình cắt ha. Bây giờ mình lấy nguyên cái cánh gà này nè, mình đem đi rửa sạch với nước muối, mình để ráo nó nha. Đây là mình sẽ làm mà mình ướp nha, ướp cánh gà ha, cho cái dĩ dừa thôi, nó không có bự đâu nha. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng nước mắm ha. Hai muỗng dầu hào, 1 muỗng dầu mè nha, muỗng dầu mè, muỗng mật ong, và mình cho vào đây 1 muỗng cà phê xả, 1 muỗng cà phê xả thôi, tại cái này là mình ướp với mè nhiều nha. Muỗng cà phê xả và 1 muỗng cà phê bột tỏi nha. Đó. Muỗng ớt này nha, cái ớt mà mình ớt Korea đó. Là cái này là mình khỏi chừng cho tiêu với ớt nha, trong này nó cũng có vị cay cay rồi. Cho vào đây 2 muỗng mè, mà mè mình nói là nó đã chín rồi nha, mua của Korea. 2 muỗng mè, tại cái này mình ướp bằng mè nên mình phải cho mè nhiều. 2 muỗng mè ha. Rồi mình trộn tất cả những gia vị này lại ha. Đừng cho tiêu, tại trong ớt này nó cũng cay rồi, không cần tiêu ha. Đó, mình trộn đều hết tất cả gia vị lại với nhau ha. Cái cánh gà đó mình khô rồi nè, mình cho nó vô mình ướp trong vòng từ 1 tiếng trở lên thì nó thấm rồi mình nướng nha. Đó, mình bỏ vô mình ướp nó ha. Đó, cho nó đều như vậy nè. Bạn ướp cái cách này á, nó ngon, tại mình ướp nhiều cách lắm, tùy theo cái loại gì là mình ướp theo kiểu đó nha. Ướp kiểu này là nó thơm mùi mè, với lại mình ướp á thì mình nướng á nó ngon hơn là mình chiên dầu mỡ nhiều. Ok, đó mình sẽ để đầy hết vô đây, mình ướp trong vòng từ 1 tiếng đồng hồ lên ha. Bạn ráp nó lại và bỏ vào tủ lạnh từ 1 tiếng đồng hồ trở lên rồi mình nướng nha. 10 phút mình nướng rồi nè, bây giờ mình lật ngược lại, mình nướng 8 phút nha. Lật ngược nó lại, mình nướng 8 phút cái mặt kia ha. Rồi mình bắt đầu mình nướng lại mặt này 8 phút nữa ha. Cái này là 8 phút, mình lật ngược lại là 18 phút. Bây giờ mình coi ha, mình coi cái nào nó còn trắng á thì mình lật nó lên ha. Mình lật nó lên, cái mình nướng thêm 6 hoặc 7 phút nữa là tổng cộng 25 phút nha. Để cho, tại cái này nó dày hơn là cái lẳng gà, cái cánh gà, cho nên mình phải nướng nó nhiều hơn chút cho nó vàng chút nữa thì nó ngon hơn ha. Giờ thêm 7 phút nữa nha. Bạn thấy sau 25 phút là nó đã chín rồi nè, thấy không? Mình lấy nó ra ha. Mình lấy mấy cái lẳng gà này ra ha. Rồi cái mình bỏ cái cánh gà vào mình nướng nha. Thì cánh gà nó mỏng hơn cho nên nó sẽ nhanh hơn cái này ha. Thì cánh gà mình bỏ vào 8 phút mình nướng, mình thay cái miếng giấy bạc này đi ha, để mà mình nướng cái cánh gà. Ok. Đây là phần cánh gà ha, thì nó mỏng hơn thì mình bỏ 8 phút mình nướng trước nha. Sau 22 phút ha, một bên 11 phút thì cái cánh gà nó đã vàng không? Bạn thấy nó ngon không? Nó không có khô, mình nướng cái này ăn nó không có bị dầu mỡ nhiều ha. Vậy là cánh gà của mình đã chín rồi, mình lấy ra ha. Bạn thấy không?
Cái kia là nó dày hơn thì mình làm 25 phút, còn cái này nó mỏng hơn á thì mình làm 22 phút ha. Các bạn thấy cái dĩa cánh gà không? Cái màu rất là đẹp. Này là dĩa cánh gà đã hoàn thành rồi đó ha. Rồi cái bạn thấy cái dĩa cánh gà ngon không? Bây giờ mình rải cái mè này lên ha, cái mè của Korea mình rải nó lên ha. Thì mình có thể ăn với salad, whatever, bạn thích ăn với cái gì cũng được, nhưng mà nó rất là ngon, bạn thử đi nha. Đây là cánh gà nướng mè ha, đã hoàn thành. Đây là dĩa cánh gà nướng mè mình đã hoàn thành ha. Chúc các bạn enjoy, nhớ like and share để nhận những video kế tiếp. Bạn thử theo cách của mình đi, bạn sẽ thấy nó khác và rất là ngon.